Xin kính chào tất cả quý vị. Kính thưa quý vị, ở trong các cái phần trước thì chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về các cái triệu chứng sốt. Thì sốt là một cái triệu chứng mà chúng ta thường gặp ở mọi lứa tuổi, đặc biệt là ở trẻ nhỏ. Thì trong gia đình chúng ta mà có những cái em bé đó thì chúng ta chắc chắn là không tránh được những cái lúc mà bé bị sốt cao. Và trong rất nhiều các cái biện pháp mà chúng ta xử lý mỗi cơn sốt thì có cái phương pháp chườm mát cho bé để làm giảm cái tình trạng sốt cao cho bé. Tuy nhiên là nếu mà chúng ta mà lau mát không có đúng cách, không đúng phương pháp thì không những là không có hạ sốt được cho bé mà còn ảnh hưởng tới sức khỏe của bé. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta cùng nhau tìm hiểu các cái bước lau mát cho bé thế nào cho đúng và đạt được cái kết quả khả quan nhất khi mà trong gia đình chúng ta có một người bị sốt, đặc biệt là có các cái em bé. Phương pháp này thì chúng tôi đã được áp dụng ở hầu hết các cái khoa phòng ở trong bệnh viện. Hầu như là khoa nào thì cũng có những cái người bệnh mà có thể là sốt cao. Thì ngoài các cái biện pháp như là dùng thuốc chẳng hạn thì luôn luôn là được các bác sĩ hướng dẫn cho người nhà lau mát cho người bệnh, đặc biệt là ở trẻ nhỏ. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta cùng nhau để tìm hiểu. Thì đầu tiên khi mà ở trong gia đình chúng ta có một người bị sốt á, thì chúng ta phải xác định được là sốt cao hay là sốt vừa hay là sốt nhẹ để chúng ta có một cái thái độ xử lý cho đúng. Thì chúng ta phải có một cái nhiệt kế để chúng ta xác định coi là cái người đó sốt cao hay là sốt nhẹ hay là sốt vừa. Đó là cái dụng cụ thứ nhất. Cái dụng cụ thứ hai là chúng ta phải có khăn. Khăn thì ở đây chúng ta dùng những cái khăn bông mềm mà nó có cái khả năng mà thấm nước tốt. Đó, ở trên này tôi demo để cho các bạn hiểu. Thứ hai nữa là phải có các cái thau chậu để chúng ta pha nước ấm cho bé. Thì chúng ta có thể dùng những cái thau chậu như là cái thau chậu rửa mặt thôi được rồi. Chúng ta nên có hai cái để mà chúng ta một cái thau thì chúng ta đựng nước ấm. Xin lỗi quý vị, đựng nước nóng, và một cái thau thì chúng ta đựng nước lạnh để cho chúng ta pha cho nó thuận tiện. Rồi chúng ta nên có một cái phòng cho nó thoáng mát nhưng mà cũng tránh cái gió lùa để ảnh hưởng tới sức khỏe của bé. Thì đầu tiên thì tôi mượn cái hình của một con búp bê này để mà hướng dẫn demo cho các bạn. Thì khi mà đã xác định từ trẻ sốt từ 38 độ 5 trở lên đó, thì chúng ta tiến hành lau mát cho bé. Thì thứ nhất là chúng ta phải cởi bỏ hết quần áo của bé ra. Rồi sau đó thì cho bé nằm ngay ngắn ở trên một cái giường. Rồi chúng ta tiến hành pha nước. Pha nước thì chúng ta nên pha 2 nước lạnh, 1 phần nước nóng. Lấy ví dụ như ở đây chúng ta có một cái ca để cho chúng ta lường nước. Thì chúng ta để 1 ca nước nóng và 2 ca nước lạnh. Thì theo cái kinh nghiệm của chúng tôi ở bệnh viện thì nếu mà mình pha cái tỷ thì nhiệt độ của nước lúc đó nó khoảng chừng 37-38 độ. Thì như vậy thì nó 37 độ là bằng với lại cái nhiệt độ bình thường của cơ thể. Quý vị cũng nên nhớ lại là cái biện pháp mà chúng ta chườm làm mát này để mà hạ nhiệt đó thì áp dụng cái nguyên tắc vật lý là nhiệt độ nó sẽ khuếch tán từ nơi có nhiệt độ cao xuống nơi nhiệt độ thấp. Cho nên là mình pha nước làm sao mà thấp hơn cái nhiệt độ mà của bé đang sốt. Lấy ví dụ bé sốt 38 độ thì chúng ta pha nước khoảng 37 độ, là nó có cái sự chênh lệch về nhiệt độ như vậy thì nhiệt độ từ cái nơi cao ở trong cơ thể nó sẽ khuếch tán ra cái khăn ấm của chúng ta thì nó mới có tác dụng giải nhiệt được. Còn nếu mà chúng ta mà dùng nước mà lạnh quá đó thì nó lại phản tác dụng các bạn. Do là khi mà cái da của chúng ta mà gặp lạnh thì nó sẽ co mạch lại và nó làm cản trở cái quá trình thải nhiệt. Đó là cái phần mà chúng ta pha nước để cho lau cho bé. Thì chúng ta không có nên đưa nước nóng lên cái chỗ gần của bé, tại vì tránh những cái trường hợp mà cái bình thủy chẳng hạn, mà trẻ con khi mà bé đang sốt thì bé khó chịu rồi giãy đạp mà có thể là đổ nước nóng ra, gây ra những cái tai nạn phỏng cho bé. Khi mà chườm nóng cho bé thì ở bệnh viện đã có những cái trường hợp xảy ra rồi. Cho nên chúng ta nên đưa ra một cái chỗ xa bé để chúng ta
có những cái thau chậu này để chúng ta pha. Thì tôi xin nhắc lại là 2 phần nước lạnh, 1 phần nước nóng. Thì chúng ta thử như thế nào? Nếu mà chúng ta không có cái nhiệt kế để chúng ta thử cái nhiệt độ nước đó, thì chúng ta dùng cái khuỷu tay này. Cái khuỷu tay này khi mà chúng ta pha nước xong thì chúng ta đưa cái khuỷu tay của chúng ta vô nước để chúng ta thử. Nếu mà thấy ấm ấm giống như là hàng ngày mình tắm cho bé, là cái nước đó, cái nhiệt độ đó là phù hợp để cho chúng ta tiến hành lau mát cho bé nha các bạn. Thì các cái vị trí lau thế nào? Khi mà mình đã cởi bỏ lớp quần áo cho bé rồi thì mình dùng các cái khăn như thế này, mình thấm vào nước rồi mình vắt cho nó ráo đi, và mình tiến hành mình lau mát. Thì lau ở những cái vị trí như trán của bé, rồi ở ngực, ở hai bên nách, rồi ở vùng bẹn, rồi sau đó tới tay chân, và lau hết toàn thân cho bé. Sau khi lau xong thì chúng ta xả lại, nhúng lại nước một lần nữa, và chúng ta đắp lên những cái vị trí như là ở trán chẳng hạn. Rồi chúng ta đắp lên những cái vị trí như là ở hai bên nách của bé. Tôi demo cho các bạn xem hai bên nách của bé đây. Thì tại sao mà chúng ta phải là chườm ở hai bên nách, rồi ở hai bên cái bẹn, hai bên bẹn của cháu đây? Thì ở những cái vị trí này đó là do da của nó mỏng, và những cái vị trí này nó có rất là nhiều các cái mao mạch. Vì vậy mà khi mà mình chườm ở những cái vị trí này thì cái cơ chế tỏa nhiệt mà nó sẽ đạt tối ưu nhất. Và khi mà cái mao mạch nó dày đặc như vậy thì nó sẽ giãn nở ra, và nó sẽ thoát nhiệt từ bên trong cơ thể của bé ra những cái vị trí này. Thì khi mà chúng ta đắp lên trán, lên hai nách, cũng như là ở cái phần bẹn của cháu đây, thì mình đắp lên như vậy khoảng chừng 3 đến 5 phút thì mình lại gỡ khăn ra, mình lại lấy khăn ra, mình lại nhúng vào cái nước ấm. Nếu mà nước ấm mà nó đã nguội rồi thì mình lại tiếp tục pha lại như cái đợt đầu tiên, và chúng ta lại tiếp tục chúng ta vắt cho khô, rồi lau lại cho bé một lần nữa, và sau đó thì lại đặt lên những cái vị trí như là ở trán, ở nách của cháu, ở hai cái phần bẹn của cháu, để cho nó quá trình mà khuếch tán nhiệt nó được tối ưu nhất. Và chúng ta cứ làm như vậy khoảng 15 đến 30 phút thì chúng ta bắt đầu lại lấy nhiệt kế để thử lại coi bé có hạ sốt chưa. Nếu mà nhiệt độ của bé mà hạ sốt xuống từ 37 độ 5 đến 38 thì đã đạt được cái mục tiêu hạ sốt rồi. Lúc đó thì chúng ta không có cần phải lau mát cho bé nữa, mà chúng ta tiến hành là bận quần áo lại cho bé, rồi cho bé nằm yên tĩnh nghỉ ngơi, rồi có thể là cho bé ăn nhẹ như là cháo, sữa, hoặc là nước ép trái cây chẳng hạn. Bởi vì khi mà sốt như vậy đó thì cơ thể nó tiêu hao rất là nhiều năng lượng, và khi mà nó vã mồ hôi ra thì bé mất nước, cho nên chúng ta phải chú ý cho bé uống đầy đủ nước. Và cũng xin lưu ý với các bạn là trong cái giai đoạn đầu của sốt đó, tức là cái pha 1, tức là cái pha mà trong những lần trước tôi đã trình bày đó, là khi mà nhiệt độ nó sốt cao lên, cái giai đoạn mà sốt tăng như vậy đó, thì thường là các cái mạch máu ngoại vi nó phải co mạch lại để nó tăng cái nhiệt độ lên cho đạt được cái điểm set point mà ở cái vùng dưới đồi nó đặt lại đó. Cho nên là cái lúc này thì chúng ta tuyệt đối là chúng ta không nên chườm cho bé, bởi vì lúc này là cơ thể mình đang huy động tất cả các cái năng lượng để mà đẩy cái nhiệt độ lên theo cái chuẩn mới của cái vùng dưới đồi. Cho nên là cái pha đầu tiên thì thường là các bạn thấy là trẻ nó tay chân nó rất lạnh, mặc dù mình để nhiệt độ, mình kẹp nhiệt độ thì sốt cao 39-40 độ, nhưng mà tay chân của bé thì lại lạnh, rồi có thể là da nó tím tái lại. Thì do lúc đó cơ chế điều nhiệt mà nó đang là tập trung huy động tất cả các nhiệt độ cơ thể để đẩy lên một cái nhiệt độ mới. Vì vậy mà cái lúc này thì chúng ta không nên lau mát cho bé, mà chúng ta nên mang vớ, mang tất cho bé để giữ ấm tay chân, góp phần cho cái cơ chế điều nhiệt nó xảy ra một cách tốt nhất để cho nó mau đạt được cái đỉnh. Và theo cái sinh lý thì khi mà cái nhiệt độ nó đạt đến đỉnh rồi, đến đỉnh mới của vùng dưới đồi nó đặt lại rồi, thì lúc đó nhiệt độ nó sẽ nằm ở cái pha ngang và gọi là sốt đứng đó. Rồi sau đó thì nó sẽ sốt lui xuống. Rồi khi mà cơ thể của bé đó mà ở cái pha 3, tức là cái pha mà nhiệt độ nó đang lui rồi đó, sốt lui hay là người ta còn gọi là sốt lui, thì lúc này đó các bạn thấy là
tay chân của bé, toàn bộ cơ thể của bé là vã mồ hôi, thì lúc này tay chân nó ấm lên rồi. Khi mà chúng ta quan sát thấy mà một bé đang là sốt cao mà vã mồ hôi ra, tay chân ấm dần lên, thì lúc đó chúng ta biết rằng cơ thể chúng ta của cái người bị sốt đó thì đang là ở cái pha cuối, tức là cái pha mà sốt lui dần. Thì lúc đó chúng ta cũng không cần phải lau mát cho bé nữa, cũng không cần phải dùng thuốc hạ sốt, bởi vì cái sinh lý mà đến cái giai đoạn đó, đến cái pha 3, tức là cái pha sốt lui, thì nó sẽ theo cái sinh lý bình thường, cái nhiệt độ nó sẽ được hạ thấp xuống. Chính vì vậy mà chúng ta chỉ nên lau mát cho bé khi mà bé sốt ở cái pha đầu. Xin lỗi quý vị, ở cái pha giữa là cái pha sốt đứng. Chúng ta lau mát để hỗ trợ cho cơ thể của bé dễ chịu hơn và góp phần để cái nhiệt độ nó mau trở về cái nhiệt độ bình thường hơn. Thì đó là những cái phương pháp để chúng ta lau mát cho bé, từ cái cách pha nước, từ các cái vị trí chúng ta lau, cái thời gian lau ra sao. Đó là cái kinh nghiệm mà nhiều năm ở bệnh viện chúng tôi thường áp dụng để mà góp phần làm cho cái người bệnh mau trở về cái nhiệt độ bình thường. Thì sau đây chúng tôi xin mời các bạn xem một cái clip ngắn về một cái ca một bà mẹ lau mát cho bé thực tế ở bệnh viện của chúng tôi. Chúng tôi ghi hình lại và mời các bạn cùng tham khảo. Xin quý vị quan tâm, quý vị đăng ký kênh, like, chia sẻ và ấn vào cái nút chuông thông báo ở dưới màn hình để đón xem những cái video clip của chúng tôi về các cái chương trình phổ biến kiến thức y học thưởng thức hàng tuần được phát sóng vào mỗi sáng Chủ nhật. Cuối cùng thì xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt quý vị.